sản Cát Minh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về ý nghĩa của huy hiệu dòng Cát Minh. Những hình ảnh đầu tiên về huy hiệu dòng Cát Minh được xuất hiện vào cuối thế kỷ thứ 15 trên trang bìa của một cuốn sách mang tên Cuộc đời của Thánh Alberto thành Trapani. Hình ảnh đầu tiên ấy được thay đổi rất nhiều lần và trở thành huy hiệu chính thức của dòng cho đến ngày hôm nay. Tuy nhiên, mình xin trình bày một số nguồn chính thức nói về huy hiệu của dòng. Huy hiệu dòng Cát Minh có hai màu chính yếu là màu nâu và màu trắng. Màu nâu là màu của đất, màu của sự khiêm nhường, gợi nhớ đến núi Cát Minh ở Haifa, Israel. Màu trắng là màu của sự thanh khiết, màu của bầu trời, gợi nhớ đến vinh quang thiên quốc. Màu trắng cũng là màu gợi nhớ đến đám mây nhỏ mà tiên tri Elia đã nhìn thấy trên núi Cát Minh. Đó cũng là dấu chỉ tiên trưng cho Đức Trinh Nữ Maria. Huy hiệu dòng Cát Minh bao gồm có 5 yếu tố. Hình ảnh ngọn núi. Hình ảnh ngọn núi được vẽ bằng màu nâu đen để hướng về trời cao. Đây là biểu tượng gợi nhớ về núi Cát Minh tại đất thánh. Đây chính là nơi mà tiên tri Elia đã sống vào thế kỷ thứ 9 trước công nguyên. Và vào khoảng thế kỷ thứ 12 sau công nguyên thì một vài ẩn sĩ đầu tiên đã quy tụ lại, sống theo mẫu gương của ngôn sứ Elia và sống trung thành với Đức Kitô. Yếu tố thứ hai của huy hiệu đó là 3 ngôi sao. 3 ngôi sao 6 cánh. Một ngôi sao nằm trong ngọn núi tượng trưng cho các tu sĩ Cát Minh đang trong hành trình lữ thứ trần gian, đang trên con đường tiến về núi Thánh. 2 ngôi sao nằm trên nền trời màu trắng tượng trưng cho các tu sĩ Cát Minh đã hoàn tất hành trình lữ thứ trần gian và nay đã đạt đến đỉnh núi, đó là chung hưởng vinh quang với Chúa. Một số nguồn khác còn cho rằng 3 ngôi sao là biểu tượng của 3 nhân đức hướng thần: đức tin, đức cậy và đức mến. 3 ngôi sao còn là biểu tượng cho Đức Trinh Nữ Maria, tiên tri Elia và tiên tri Elise. 3 ngôi sao còn là biểu tượng của 3 hệ dòng. Dòng nhất là các nam tu sĩ, dòng nhì các nữ tu kín và dòng 3. Yếu tố thứ ba của huy hiệu dòng Cát Minh là triều thiên bằng vàng. Triều thiên bằng vàng tượng trưng cho vương quốc Thiên Chúa, nhắc nhở người tu sĩ Cát Minh luôn phụng sự Chúa và phục vụ tha nhân với một tâm hồn trong sạch và con tim ngay lành. Yếu tố thứ tư của huy hiệu dòng Cát Minh là cánh tay và thanh gươm lửa. Cánh tay và thanh gươm lửa là biểu tượng nhấn mạnh đến truyền thống Elia của dòng. Đây là biểu tượng nhắc nhở người tu sĩ Cát Minh phải biết sống khao khát cho một mình Chúa và phải biết luôn luôn sống trong sự hiện diện của người. Như tiên tri Elia thì người tu sĩ Cát Minh phải luôn luôn mang lấy thanh gươm của thần khí, đó chính là lời Chúa. Xung quanh chúng ta còn thấy có một câu khẩu hiệu của dòng: Zelo Zelatus Sompro Domino Deo Excessitur, có nghĩa là lòng nhiệt thành đối với Đức Chúa, Thiên Chúa các đạo binh nung nấu con. Trích sách Các Vua quyển thứ nhất chương 19 câu 14. Đây cũng chính là câu châm ngôn sống của dòng Cát Minh. Yếu tố thứ năm là 12 ngôi sao. 12 ngôi sao của Đức Mẹ nhắc nhở đến một truyền thống Maria của dòng. Trong Đức Maria, các tu sĩ Cát Minh tìm thấy một hình ảnh tuyệt vời cho những gì mình khao khát và hy vọng. Đức Maria là đấng bảo trợ, là mẹ và là chị của các tu sĩ Cát Minh. Và các tu sĩ Cát Minh cũng tự gọi mình là anh em của Đức Trinh Nữ Maria diễm phúc trên núi Cát Minh. Ngoài ra, vào cuối thế kỷ thứ 17, biểu tượng thánh giá được thêm vào trên đỉnh núi bởi các tỉnh dòng tại Tây Ban Nha và đặc biệt là tỉnh dòng cải tổ mà sau này là anh em cải tổ chân trần, hay chúng ta còn gọi là anh em Cát Minh Teresa. Bên cạnh đó chúng ta còn thấy một vài biểu tượng về hoa huệ và lá thiên tuế cũng được thêm vào tại một vài tỉnh dòng của Sicily. Đó là biểu tượng nhắc nhở chúng ta nhớ đến Thánh Alberto thành Trapani và Angelo.